Xin chào tất cả các em. Hôm nay chúng ta tiếp tục tiết tiếp theo của bài học môn tiếng Anh chương trình hệ 10 năm. Và bài hôm nay chúng ta vẫn tiếp tục bài Review Unit 6, 7, 8. Buổi trước chúng ta đã hoàn thành xong phần Language và hôm nay chúng ta chuyển sang tiếp phần Skills. Nhưng chúng ta chỉ nghiên cứu phần Reading Skill. Cô mời các em lấy sách vở, bút chúng ta ghi bài đầy đủ. Trước khi vào bài đọc, chúng ta sẽ học một số từ mới cơ bản như sau. Phần thứ nhất, phần Vocabulary. Now look at here, the picture here. Look at the picture here. So what can you see in the picture? What is the teacher doing? And what he is working on? So you see he is drawing something on an interact board. So this is an interact board. Vậy chúng ta nhìn cho cô là thầy giáo đang vẽ và viết trên một cái interact board. Và interact board thì đó chính là gọi là cái gì đấy ạ? Đó chính là bảng thông minh. Chúng tôi đọc lại cho cô từ này. Interactive board. Interactive board. Okay. So the next word you see, the verb drag. Drag means to move something by pulling it along. Move by pulling, tức là di chuyển nó bằng cách chúng ta pulling, tức là chúng ta gì ạ? Kéo. Vậy động từ drag đây chính là kéo. The next one is drop. Drop, it means to fall or to allow something to fall. Fall tức là rơi đúng không ạ? Hoặc chúng ta cho phép nó rơi. Như vậy chúng ta sẽ có drag and drop, tức là kéo và thả, đúng không? Vậy drag and drop. And the next one is engage. Engage, it means you will check somebody something. It means you have very interesting exercise, interesting activities, and it engages every student to participate in the activities. Tức là chúng ta sẽ engage, tức là chúng ta sẽ có một hoạt động để cho học sinh tham gia vào học đầy đủ. Vậy ta có là engage hay gọi là attract something in. Okay. So now, with exercise number 1, you have matched the word in A with definition in B. So in A, we have 4 words. In B, we have different definition. So the first one, interactive. Second one, engage. Number 3, drag, and number 4, involve. So we have 3 minutes to match the word in A with the definition in B. Tức là chúng ta phải nối từ của cột A với định nghĩa của nó ở cột B. Chúng ta làm 3 phút bắt đầu. Now we'll check. Number 1, interact. Interactive means allows people to work together or have an influence on each other. Vậy thì ta có từ interact, nó chính là từ động từ interact, đúng không ạ? Tương tác. Vậy tính tương tác của nó chỗ này có nghĩa là cho phép mọi người có thể làm nhau, cùng nhau làm việc hoặc có ảnh hưởng lẫn nhau, gọi là tương tác với nhau, đấy là interactive. Number 2, engage. Engage, it means to attract or keep the attention of somebody. Tức là thu hút và giữ mọi người quan tâm, chú ý vào bài học của mình và có điều gì đó. Mình gọi là engage để mọi người tham gia vào cái hoạt động nào đó, tham gia vào bài học nào đó. Đấy gọi là engage. Number 3, drag. Drag, it means to move something on screen by pulling it along. Drag ta vừa học rồi, tức là chúng ta sẽ di chuyển bằng cách chúng ta gì? Kéo. Vậy trong cái này cụ thể là move on the screen, tức là di chuyển trên màn hình. Đặc biệt chúng ta nói đến bảng thông minh đúng không ạ? Bảng thông minh thì có di chuyển chữ, di chuyển hình ảnh bằng chúng ta giữ và ta kéo nó trên màn hình, đúng không? And the last one, involve, mean include somebody, someone as an important part of something. Tức là ai đó tham gia vào một hoạt động nào đó là một phần quan trọng. Như vậy ta gọi là involve, gọi là tham gia cũng được. Đây là phần thứ nhất. Chúng ta sẽ có bài thứ nhất là phần match the words. Now we turn to exercise 2. You read the text and you have to answer 5 questions. Question number 1. How does an interactive whiteboard help students? Vậy chúng ta để ý cho cô những từ gạch chân, tức là những từ khóa để chúng ta sẽ trả lời câu hỏi. Như vậy câu này muốn hỏi how và muốn hỏi help, tức là cái bảng tương tác này nó giúp học sinh như thế nào. Number 2, why is interactive whiteboard very useful in the classroom? Từ hỏi why là tại sao. Vậy tại sao bảng thông minh nó useful, có lợi, có ích trong phòng học, trong tiết học. Number 3, why is e-presentation software useful for teachers? Tại sao các phần mềm thuyết trình
phần mềm trình chiếu nó lại rất là có ích cho các thầy cô giáo. Number 4, what sources can teacher download on the activity board? Vậy resources tức là tài liệu, những nguồn tài liệu nào mà các thầy cô có thể download, tức là gì đây ạ? Tải về, đúng không ạ? And number 5, how can students give the answers on interactive whiteboard? Give answer. Vậy thì học sinh có thể trả lời câu hỏi như thế nào ở trên bảng tương tác? Bây giờ chúng ta sẽ đọc bài trong vòng 10 phút và chúng ta trả lời lần lượt các câu hỏi cho cô. Now we'll check question number 1. Câu hỏi số 1. How does an interactive whiteboard help? Vậy đây là đoạn văn của chúng ta. Vậy thì ta sẽ đi từ khóa của chúng ta là interactive board và help student, giúp học sinh và giúp như thế nào. Vậy từ khóa chúng ta sẽ tìm thông tin ở câu số 1. Đó là một electronic device that helps students learn English in a more stimulating way. Stimulating it means interesting way, motivating way. Tức là một cách rất là yêu thích, hứng thú và hào hứng. Như vậy để giúp học sinh học tiếng Anh rất là hào hứng, hứng thú. Như vậy, câu trả lời chúng ta sẽ là It helps students learn English in a more stimulating way. Question number 2. Why interactive whiteboard is very useful in a classroom? Vậy trong đoạn văn của chúng ta xem tem cho cô xem là chỗ nào liên quan đến việc là bảng thông minh là có tác dụng trong các phòng học. You see, it's very useful in classroom because it can engage students and provide them with interactive opportunities. Như vậy thì ta tìm thấy từ khóa của chúng ta sẽ là useful. Vậy là có lợi trong phòng học bởi vì sao ạ? Nó engage student, tức là thu hút toàn bộ học sinh vào cái tiết học đó, và provide them with, tạo từ provide somebody with rồi, đó chính là cung cấp, đúng không ạ? Provide them with, cung cấp cho họ interactive opportunities, các cơ hội được tương tác. Như vậy câu trả lời chúng ta sẽ là dòng này của đoạn văn. Như vậy vì câu hỏi là why cho nên câu trả lời phải là because it engages students and provide them with interactive opportunities. Được chưa ạ? Chúng ta sẽ đều chú ý và chúng ta ghi câu trả lời, hoàn thành đầy đủ câu trả lời vở cho cô nha. Number 3. Why is presentation software useful for teacher? Tại sao các phần mềm trình chiếu nó lại có lợi cho các thầy cô giáo? Như vậy chúng ta có thể tìm thông tin đoạn nào của cô giáo trong đoạn văn. Nào, you see, chúng ta sẽ nhìn thấy từ run presentation software, tức là các phần mềm trình chiếu. Vậy thì cái phần mềm trình chiếu nó tại sao nó có lợi? Thì chúng ta lại nhìn tiếp. It useful for teachers to make grammar and vocabulary presentations and save them for using again. Thế tức là các thầy cô giáo có thể sử dụng nó để thuyết trình về phần ngữ pháp hay thuyết trình về phần từ vựng, và có thể save, lưu để sử dụng lại nó một lần nữa cho vào tiết học khác của một lớp khác. Như vậy câu trả lời của chúng ta sẽ là because with it teachers can make grammar and vocabulary presentation and save them for using again. Number 4. What sources can teachers download on the interactive board? Như vậy ta nhìn cho câu số 4 xem thông tin để trả lời chỗ nào liên quan đến từ download, tức là tải tài liệu. Như vậy chúng ta thấy cho cô teacher can download resources such as gap fillings exercise, multiple choice quizzes and games for students to do in class. Thế tức là các thầy cô có thể tải các tài liệu như là gap fill exercise, các bài tập điền chỗ trống, multiple choice quiz, các câu hỏi lựa chọn, có rất nhiều đáp án lựa chọn, or games, các trò chơi cho học sinh tham gia vào trong lớp. Như vậy câu số 4 chúng ta trả lời là they can download gap filling exercise, multiple choice quiz or game. Yeah. And question number 5. How can students give the answer on the interactive whiteboard? Vậy người ta hỏi chúng ta là học sinh trả lời như thế nào khi trả lời trên bảng tương tác. Vậy chúng ta dựa vào thông tin. All students
have to do is to come to the board and drag and drop the answers into the gaps with the fingers. Như vậy thì tất cả những việc học sinh có thể làm ở đây chỉ là lên bảng và chúng ta drag and drop, kéo thả câu trả lời vào chỗ trống bằng tay của mình. Đúng không? Như vậy câu trả lời chúng ta sẽ là they can drag and drop the answer into the gaps with the fingers. Được chưa ạ? Như vậy chúng ta đã hoàn thành xong 5 câu hỏi của phần reading skill trong bài review số 8. Như vậy, bài tập về nhà của chúng ta như sau. Chúng ta sẽ đọc lại toàn bộ bài đọc và sau đó chúng ta translate the text into Vietnamese. Chúng ta dịch bài này cho sang tiếng Việt cho cô. Mục đích dịch chúng ta sẽ nhớ được cụm từ và từ vựng. Và preparing unit 9 getting started. Chúng ta sẽ chuẩn bị bài số 9 phần getting started. Vậy bài học của chúng ta hôm nay dừng lại. Và hẹn gặp lại các bạn vào tiết học tuần sau.